Xét nàng bân qua đi, tiết trời ấm dần lên, đón làn gió xuân hây hầy, nồng nàn. Cũng là lúc hoa xoan khắp đường làng ngõ xóm bắt đầu bung nở. Tháng 3 nở trắng hoa xoan, sáng ra mặt đất lan tràn mùi hương. Không em anh chẳng qua vườn, sợ mùi hương nhắc mình. Hoa xoan là hình ảnh gợi nhớ về thôn quê với vẻ đẹp mộc mạc, bình dị nhưng rất tình, rất thơ. Xoan thường nở thành từng chùm lớn nhỏ, mỗi chùm có vô số bông. Khi xuân sang là xoan được khoác lên mình chiếc áo mới yểu điệu và kiêu hãnh. Không sặc sỡ như hoa gạo hay phượng vĩ, hoa xoan gây ấn tượng bởi sắc tím biên viết mộng mơ. Cái vẻ đẹp mong manh, ai cũng muốn nâng niu, vỗ về. Hoa xoan nở thật nhanh, nhưng có lẽ cũng chẳng có loài hoa nào lại tàn rụi mau bằng. Qua hết một đêm, những bông hoa nhỏ xinh ấy bay đậu phủ tràn dưới gốc cây, bay lan xa khắp cả con đường, rắc trải quanh mình, tạo thành một thảm hoa mềm mại, lao xao đón bước chân người qua. Chẳng thế mà thi sĩ Nguyễn Bính đã tinh tế ngắm nhìn một cách ý vị. Bữa ấy mưa xuân phơi phới bay, hoa xoan lớp lớp rụng vơi đầy. Lớp lớp hoa xoan nở phả vào không gian mùi hương ngàn ngát, nhẹ nhẹ ấy là mùi của làng quê thân thương, của biết bao ký ức tuổi thơ êm đềm lâu nay bị quên lãng bởi những tất bật ồn ã chốn thị thành. Để rồi một ngày như bao ngày, cô gái vô tình lướt qua bắt gặp hình ảnh quen thuộc, thấy lòng sung sướng vỡ òa. Vẫn màu tím nhung tím nhớ, vẫn cơn gió xào xạc thoang thoảng vị ngai ngái bùn đất và vị ngọt ngào của hoa xoan. Cứ vậy, nó phấn vít, lưu luyến hồn người không thôi. Đường lối cũ chiều nay trời hanh nắng, xoan hững hờ, lặng lặng, ngập ngừng rơi. Vắng sáng em, hoa chiều rơi rất nặng, xa nhau rồi, chỉ tội cánh hoa xoan. Vội đến rồi vội đi, hết mùa hoa nở thì trời nắng ấm, mùa xuân đã sắp nhường chỗ cho mùa hè nóng nực oi bức. Xoan lại vươn thêm những cành mới, bắt đầu một vòng tuần hoàn của đời cây.